con quỳ lại bằng chứng minh này, ai hàng vẫn tự tụng kinh cầu nguyện cầu cho thi chủ nguyện tiền nội gia quyến thuộc bình yên điều hòa. Thọ trường hưởng phước nhàn cai, bỏ môn kinh tụng trong nhà thánh thơi, Quan Âm phò vui chơi, 12 câu nguyện độ đời nên danh. Tiền nam tinh nữ lòng thành, ăn chay niệm Phật làm lạnh vai vàng, Quan Âm xem xen thế gian, rước người chìm nổi mười phương phiêu trầm. Mau mau niệm Phật Quan Âm mi tai qua nạn khói định tâm sáng loài, đương cơn lửa cháy đốt tai, niệm danh Bồ Tát quá ra xem vàng. Gió giông đi biển chìm thuyền, niệm danh Bồ Tát sống tan hết liền, tà ma quỷ báo khùng điên, niệm danh Bồ Tát mạnh liền khôn ngoan. Vào rừng cẩm rắn nghinh ngang, niệm danh Bồ Tát nó càng chạy xa, tội tù ngục tôi khảo trái, Quan Âm tưởng niệm tái ra nhẹ nhàng. Bị trù bị yếm mê mang, Quan Âm niệm niệm vái vang tình bình, Quan Âm tỏ ký làm tình, tùy duyên thiên pháp độ mình hết mê. Nương theo Bồ Tát trở về, thấy mình ngồi không Bồ Đề giống hình, tay cầm bầu nước tịnh bình, tay cầm nhành liễu quang minh thân vàng. Cam lò rưới khắp thế gian, thì tốt tươi mang mẹ mười phương thanh nhàn, Quan Âm cứu hết tai nạn, độ đời an lạc mười phương thái bình. Quan Âm điểm đạo độ mình, Quan Âm Bồ Tát chứng minh đi độ đời.